Xin chào các bạn. Hôm nay lại là ngày 26 tháng Chạp âm lịch, tức là giáp Tết. Đêm qua trung tâm lại về một số bộ dàn rất là to, đẹp, âm thanh tốt để phục vụ các bạn trong công việc nghe Tết Nguyên đán. Bây giờ tôi đi hỏi chi tiết một số bộ mà đêm hôm qua mới mang về để kịp thời phục vụ cho các bạn trong clip này. Đây, đầu tiên xin giới thiệu với các bạn, đây là bộ Panasonic đây là bộ Technic D5000. Bộ này ở clip cách đây một tuần tôi cũng đã có 2 bộ và bán hết. Thì hôm nay duy nhất về được một bộ để phục vụ các bạn. Đây là hình thức bộ Technic D5000. Bộ Technic D5000 này cũng gồm có 5 thớt. Thớt dưới cùng là thớt cassette. Thớt tiếp theo là thớt âm ly. Thớt tiếp theo nữa là thớt radio, và thớt trên cùng tiếp theo nữa là thớt equine, và thớt trên cùng là thớt đầu đĩa. Và bộ này thì loa bát của nó là bát 22 phân, 4 chung quanh loa được mạ trắng nhôm đẹp, và loa còn rất mới. Bộ này hình thức rất đẹp, chưa set sát, và nhất là loa mới, quắc thì rất sáng như các bạn đang quan sát. Đây tôi sẽ quay gần một loa để các bạn biết này. Một loa này, đây bát này, đây loa tép này, loa chung này, và loa tép này, và chữ này rất rõ ràng sáng sủa, các bạn để ý. Bên này cũng vậy, chữ này, loa tép này, loa chung này, loa bát rất bóng, rất mới. Và bộ này là cũng nói giá luôn để các bạn nắm được. Bộ này có giá 8,2 triệu. Đây là bộ Technic D5000. Và tiếp theo đây là bộ Panasonic. Bộ này thì có nhiều rồi, nhiều bạn mua của tôi rồi. Tức là bộ này là tổng số 3 đợt, có 16 bộ thì cũng bán hết. Và hôm nay tôi cũng chỉ về được có một bộ duy nhất, đó là bộ Pana D50. Nói về bộ Pana D50 thì loạt nào đấy nó rất mới, không hề set sát, quắc của các thớt rất sáng đều như các bạn quan sát. Và hình thức cũng không bao giờ set sát. Loa thì đặc biệt mới rồi. Loại này loa của nó là bằng, viền loa của nó bằng nhôm cho nên rất nặng. Bộ này thì đuôi loa rất nặng. Và bây giờ tôi lại quay gần loa để các bạn thấy này. Đây là loa bát này, rất bóng, rất mới, chưa hề set sát. Mạ loa nhôm cũng rất là cứng cáp, không sợ set sát. Đây loa chung này, và đây loa tép này, và đây là chữ của nó này. Các thớt thì quắc đang chạy này, các bạn xem rất sáng. Đây, thớt equine này, thớt radio này, thớt âm ly này, và thớt cassette. Các thớt hoạt động đều. Còn loa này mới, chưa set sát. Loa chung này, loa tép này, và chữ của nó này, lỗi này rất đẹp. Và đây là toàn bộ dàn Panasonic D50 đang hoạt động. Và bộ này thì các bạn cũng biết giá rồi, đều ở cái giá 8,3 triệu. Bởi vì bộ này đợt này là rẻ, vì đợt trước đang từ 8,7 triệu, do dàn về nhiều cho nên còn có 8,3 triệu. Tiếp theo là các bạn quan sát, đây là bộ mà rất nhiều bạn để ý quan tâm đã lâu không có, thế nhưng đợt này lại về rất nhiều, đó là bộ A68 Kenwood A68. Đấy, bộ này là đủ loa lóc và gọi là tương đối com lê rồi, chỉ không có 2 loa súp thôi. Cái bộ này các bạn cũng biết gồm có 5 thớt đây này. Thớt dưới cùng nhé là thớt quay băng này. Thớt thứ hai là thớt âm ly này, thớt equine. Thớt thứ ba là thớt âm ly này. Thớt tiếp theo là radio này, và thớt trên cùng là thớt đầu đĩa. Và cái loại này nó chạy cả đĩa to, đĩa LD thì bạn nào cũng biết rồi. Và tôi chỉ đi chi tiết là bộ này để các bạn thấy được loa của nó còn rất mới. Đây, loa bass 22, loa chung, đây là loa tép này, đây là loa lóc này. Đây loa lóc thì cái này nó bạn nào cũng biết rồi, nó nặng cỡ khoảng 5 cân này, nhấc ra phải đây rất nặng. Bên này cũng vậy này, đây loa lóc này. Đấy, đây là tép này, loa chung này, loa bát này. Bộ này cũng rất mới, các bạn này để ý quan sát, chưa rất sát. Và thông báo cho bạn luôn là bộ này giá giờ cực rẻ rồi, bây giờ chỉ còn có 7.300.000 đồng. Nó đang từ 8,2 triệu, 9,2 triệu xuống 8,2 triệu, và đến bây giờ là, xin lỗi các bạn, là 7.400.000 đồng. Xin lỗi. Tiếp theo nữa là bộ Kenwood. Bộ này thì nhiều ai cũng thích rồi, từ chính Kenwood. Bộ này là bộ Kenwood A65. Bộ Kenwood A65 và A68 giống nhau như lúc, nhưng chỉ khác nhau về công suất và loa. Tức là bộ A45 này cũng gồm có 5 thớt này, thớt cassette này, thớt thứ hai thớt âm ly này, thớt thứ ba này thớt radio này,
thứ tư là thớt ê quai, và thớt trên cùng lên là thớt đầu đĩa đa quay. Bộ này thì âm thanh nó hay vì lý do là ngay bản thân đây là tổng ê quai điều khiển này. Đấy. Thì dưới âm ly nó lại có thêm tầng bát chắc, cho nên âm thanh bộ này rất hay. Nó cũng giống như là A65. Đấy. Và đây loa rất mới các bạn. Đấy. Mạ nhựa xịt bằng nhôm. Đây, loa này, loa màng cứng cho nên đánh tiếng rất sâu. Đây bát, đây loa chung, và đây loa tép, và đây là chữ của nó rất rõ ràng. Đấy. Còn các quắc thì quắc của các chót thì cực sáng. Đây các bạn để ý nhé. Đấy. Và bộ này cũng thông báo các bạn luôn là giá của nó là 8.600.000, là bán từ loại này rất nhiều bộ rồi, cho nên các bạn nắm được giá luôn. Bộ Kenwood A6 A45. Và cuối cùng đây là bộ Kenwood A65 đây. Đây là bộ dàn khủng. Đấy, nó giống như cái bộ A45 vừa lấy, chỉ khác cái là bát của nó đây. Bát của nó đây là bát 25 phân, còn bát khủng chung này, tép và chữ cũng rất rõ ràng, sáng sủa đẹp. 5 thớt thì quắc rất sáng đẹp. Đây này, đây thớt đầu đĩa này, tiếp theo thớt ê quai đa nháy này, tiếp theo thớt radio này, tiếp theo nữa là thớt âm ly này. Và bộ này đấy cũng có 3 chiếc áp đây, chỉnh bát chép này, cho nên là tiếng rất hay. Và dưới cùng đây là thớt quay băng. Và tôi cũng quay luôn loa bên này cho các bạn xem, rất mới, không hề xuất sắc. Nó bát, loa chung và loa tép. Ngoài ra thì một số các bạn có yêu cầu là đưa thêm một số đôi loa âm ly vào cái clip này, thì tôi cũng theo yêu cầu các bạn tôi đưa vào. Đây nha, tôi sẽ làm những clip loa âm ly riêng như đây, quay cho các bạn đây. Hiện nay là nhà thì rất nhiều loại âm ly, ngoài âm ly của Hàn Quốc ra thì đây tôi vẫn lấy về loại âm ly Jaguar 506 của Việt Nam này, hàng chất lượng cao, công suất rất khỏe, 16 xòa, đánh đôi bát 30 này. Đây là đôi JBL xịn của Trung Quốc, được lắp ráp linh kiện tất cả của Thái Lan, kể cả các bạn giờ củ loa ra ở trong thì cũng đều là của Thái Lan. Đấy. Và con âm ly này là công suất 1080W, nó cũng giống như công suất âm ly của Hàn Quốc. Đấy. Và còn lại thì những cái bộ dàn này đây, rất nhiều bạn hỏi nhưng mà chưa thấy mua này. Đây là bộ Aiva V360, bộ này có giá 3.8 triệu từ lâu rồi, nhưng nhiều bạn hỏi nhưng không thấy mua này. Hoặc cái bộ Technic D5000 này, Technic D485 này, rất nhiều bạn hỏi nhưng không thấy mua. Đây là của khách dùng rồi và rất rẻ. Hiện nay khách đồng ý bán với giá 4.5 triệu. Nếu như bạn nào có nhu cầu cũng nên quan tâm bộ này. Ngoài ra còn 2 bộ đây, bộ Sansui DH5 và DH7 đây. Bộ ở dưới này có giá 3.7 triệu, bộ trên giá 3.9 triệu vì nó mới hơn. Nên nếu bạn nào quan tâm thì cũng nên đặt vấn đề để sử dụng bộ Sansui này. Đấy. Như vậy là tổng thể toàn bộ hệ thống dàn mà tôi đã quay của ngày hôm nay, tức là ngày 26 tháng Chạp, tức là giáp Tết rồi. Bạn nào có nhu cầu thì tiếp tục alo đến để tôi phục vụ kịp nghe Tết. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip lần sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng tôi.